anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái video clip để review cho anh em về cái sĩ quan mới xuất hiện ở trong cái bản V4.33 vừa qua. Đấy là thần điêu đại hiệp, thần kiếm quốc gia. Rồi, trước tiên thì giới thiệu qua với các bạn về cái anh chàng này. Đây là một anh chàng của sĩ quan pháo binh mới được xuất hiện. Và cái sĩ quan này chúng ta chỉ có thể kiếm được sau 182 ngày chơi game ở các cái máy chủ. Và để sở hữu được cái anh chàng này thì chúng ta cần phải tham gia cái sự kiện là quầy launch dành riêng ở trong cái sự kiện Jovial Bistro. Thì đây là một cái sự kiện mà diễn ra trong vòng 5 ngày và mỗi tháng diễn ra một lần cái sự kiện này. Và nhiệm vụ của chúng ta là phải sử dụng các cái ly rượu vang để triệu hồi anh chàng này lên. Ok, đấy là cái cách để anh em có thể nhận được cái tượng thần kiếm quốc gia này. Và đây là cách duy nhất để chúng ta có thể có được cái tượng sĩ quan này. Bởi vì chúng ta không thể sử dụng tượng vàng để nâng cấp kỹ năng cũng như là sử dụng anh chàng này ở các cái kỹ năng cao hơn. Có lẽ là theo mình đây là một cái bước đi rất lớn của Lilith để dành cho cái việc mà chúng ta phân biệt được giữa boss và những người chơi khác. Trong khi các cái sĩ quan còn lại chúng ta thấy rằng là tất cả những sĩ quan ngoại trừ thủ hộ là anh em phải mua bằng tiền thì đều có thể nâng cấp bằng tượng vàng. Đấy, tượng vàng ở đây nhá. Rồi, phần tiếp theo thì mình sẽ review qua cái bộ kỹ năng của anh chàng thần kiếm quốc gia này cho anh em. Anh chàng này là một sĩ quan dành cho pháo binh. Chúng ta nhìn vào ba cái bộ sở trường của anh chàng này dành cho pháo binh, dã chiến và đặc biệt là anh chàng này có thể sử dụng kỹ năng chủ động ở trong chiến đấu. Bộ kỹ năng của anh chàng này sẽ bao gồm là kỹ năng oanh tạc cấp tập. Kỹ năng này sẽ bắn một viên đạn với hệ số sát thương là 1200. Và viên đạn này nếu như bay càng xa thì hệ số sát thương được cộng thêm càng lớn. Với mỗi ô nhận được là 100 điểm nữa. Điều đó có nghĩa rằng là nếu như mà bắn 4 ô lắp vào pháo binh, bắn 4 ô thì cộng thêm 400, mà bắn 5 ô thì cộng thêm 500. Điều đó nghĩa rằng là hệ số sát thương lúc này sẽ lên đến con số tối đa là 1700. Một con số rất lớn và có lẽ rằng là lớn nhất ở trong cái trò chơi Warpath tính đến thời điểm hiện tại. Ở kỹ năng thứ hai, mình thấy đây là một kỹ năng khá là phế đối với các cái đơn vị về pháo binh. Ở đây thì là gì? Tăng kháng sát thương thêm 15%, một cái con số nó rất là nhỏ. Và đặc biệt đối với pháo binh thì nó cũng không có ý nghĩa nhiều lắm nếu như chúng ta triển khai, khá phế. Rồi, kỹ năng thứ ba thì sao? Đây là kỹ năng dành riêng cho các đơn vị về pháo. Anh em nhìn về biểu tượng ở đây này, dàn phóng loạt này, pháo lựu và pháo chống tăng, có tên là phá hủy thiết giáp, phá thiết hủy giáp. Ok, kỹ năng này nó sẽ tăng sát thương pháo binh, gây ra thêm cho các đơn vị xe tăng. Tức là pháo bắn xe tăng sẽ đau hơn rất nhiều và đau hơn là 20% sát thương, thêm 20% sát thương nữa anh em ạ. Quả là một cái con số cực kỳ là lớn đối với các đơn vị về pháo binh. Và kỹ năng thứ tư ở đây là pháo binh có thể gây thêm 30% sát thương lên binh đoàn có độ bền dưới 50%. Một cái con số, một cái bộ kỹ năng mà mình nghĩ rằng là quá là khủng khiếp. Kết hợp với cái kỹ năng số 3 là phá thiết hủy giáp thì có khả năng lên đến 50% sát thương. Một con số rất lớn. Nếu như phát bắn đó lại gây thêm tỷ lệ chí mạng nữa thì cực kỳ là thốn. Ba kỹ năng này mà cùng kết hợp với cái hệ số sát thương là 1700 của Ultimate này thì wow, thì mà là một cái con số có lẽ rằng là cực kỳ là khủng khiếp, bá đạo, mình gọi là bá đạo. Và trong nhiều tình huống là nhiều khả năng là nhiều chiếc xe tăng khi mà lao vào thì không còn đường chạy ra nữa rồi, đúng không? Bởi vì chạy vào bắn được một vài bắn mà pháo binh nó nã quay lại. Thì sau khi mà anh em nâng cấp được 4 kỹ năng kia lên level 5 thì chúng ta sẽ có khả năng active được cái kỹ năng mưa kiếm. Mưa kiếm có nghĩa rằng là anh em sẽ có 30% xác suất kích hoạt ngay lập tức kỹ năng chiến thuật của thần kiếm quốc gia. Wow. Bình thường thì anh em sau khi mà kích hoạt cái kỹ năng chiến thuật này lên thì sau đó 8 giây. Và nếu như có mũi giáo thần thì là 6,5 giây. Đó, ít nhất là 6,5 giây thì chúng ta mới bắn ra được một skill tiếp theo. Nhưng mà cái kỹ năng mưa kiếm của thần kiếm quốc gia này nó có khả năng là 30%. Tức là nếu như anh em hình dung là chúng ta bắn 3 phát thì sẽ có một phát là ra được cái kỹ năng này. Đó, như thế là bắn càng nhanh thì chúng ta có tỷ lệ càng nhiều. Đấy là 3 ăn 1, mình nói là tính 30% thôi. Còn thực tế là mỗi viên nó sẽ có 30% xác suất có thể bắn 3 viên ra 3 lần khác nhau. Cái này là hoàn toàn có thể xảy ra nếu như anh em may mắn, đúng không? Bắn mỗi viên bắn nó đều tung ra skill này thì quá là khủng khiếp.
Ok, thứ tự nâng cấp kỹ năng thì có lẽ là mình vẫn phải focus vào kỹ năng oanh tạc cấp tập đầu tiên. Đấy, sau đó là đến kỹ năng số 3 là phá thiết thủy giáp và kỹ năng số 4 là nhắm vào điểm yếu. Trong đó kỹ năng số 2 là gừng càng già càng cay có lẽ là sẽ phải dành đến sau cùng, bởi vì là tăng kháng sát thương thì có lẽ là không có nhiều lợi ích lớn lắm dành cho các đơn vị về pháo binh. Tức là có thì cũng được nhưng mà không có thì cũng máu là bất giấy như thế thôi nhá. Thứ tự là 1342 hoặc là 1432, đấy là tùy vào điều kiện của anh em thôi. Sĩ quan phù hợp với thần kiếm quốc gia sẽ là sĩ quan nào? Có lẽ là sĩ quan đầu tiên mà mình recommend đây là best recommend là Antonia Shevchenko. Không còn gì phù hợp hơn đấy là cô nàng sĩ quan này. Bởi vì tại sao? Bởi vì kỹ năng ultimate của cô nàng này cho thêm tầm bắn 1 ô lưới nữa. Wow, cực kỳ lớn, đúng không? Bình thường pháo binh của anh em sẽ chỉ có khả năng bắn 4 ô thôi, nhưng khi đi với Antonia Shevchenko thì pháo binh của anh em bắn thêm được 5 ô. 5 ô này mà nếu như triển khai cả thần kiếm quốc gia thì chúng ta sẽ được hưởng lợi về cái tăng khoảng cách là 500, đúng không? 500 cộng vào thành 1700 đó. Đấy. Ngoài ra thì Antonia Shevchenko có tăng hỏa lực dành cho pháo binh lên đến rất nhiều, 30%. Đó, 30% lượng, và thậm chí là cái kỹ năng sát thương của tướng. Đấy, thì chúng ta thấy rằng là nếu như mà cái cặp đôi này đi cùng ở ngoài chiến trường thì nó cực kỳ là bá đạo như thế nào. Đây, tầm bắn nó rất rộng như thế này. Đó, tầm bắn 1, 2, 3, 4, 5 ô như thế này, mà nếu như mà triển khai thần kiếm quốc gia thì nó cộng thêm là 500, bắn là cực kỳ thốn. Pháo bắn sẽ rất là đau. Đó, đặc biệt là trong cái quá trình thủ nhà nữa. Nếu như mà anh em thủ nhà nữa thì quá là tuyệt vời. Thủ nhà thì Antonia Shevchenko có kỹ năng thủ nhà tăng thêm sát thương 25% khi mà đồn trú nữa. Thì có lẽ là cái meta sau này nếu như mà nhà nào mà có thần kiếm quốc gia cộng với Antonia Shevchenko thì có lẽ là chúng ta sẽ phải thiêu quân rất là nhiều. Bởi vì SH của anh em nào vào thì dưới 50% máu, dưới 50% độ bền là có khả năng chết rất nhanh. Nhưng mà với điều kiện anh em phải có thần kiếm quốc gia. Còn nếu như mà anh em không có với 1-1-1 như này thì nó vẫn chỉ là trưng bày thôi, đúng không? Rồi, có lẽ là clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip test về sĩ quan này. Bởi vì hiện tại thì mình vẫn chưa có điều kiện để mắc được anh chàng này, thì không thể test được thực chiến cho anh em xem là liệu 30% này nó có tỷ lệ và xác suất bắn nó như thế nào. Nhưng mà 30% là có lẽ là một con số rất là nhiều. Ok, rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.